Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 49, số khép lại cho tuần từ mùng 10 đến 16 tháng 1 và mở ra những lưu ý mới cho tuần từ 17 đến 23 tháng 1. Thưa ông Trần Khắc Minh, tuần vừa qua chỉ số CPI và PPI của Mỹ đã được công bố cao như dự tính trước đó. Vậy theo ông, liệu nó có ảnh hưởng quá lớn đến thị trường khi mà Fed đang tăng nhanh thắt chặt tiền tệ và tăng lãi suất để kìm hãm lạm phát? Vâng, chào các bạn. Chúng ta bắt đầu số 49. Trong tuần vừa qua thì chúng ta thấy rằng là chỉ số CPI, PPI của Mỹ không có gì quá gây sốc đối với cả những dự báo trước đó của thị trường. Và nó đã đạt một tầm rất cao. Nhưng thực ra thì chúng ta thấy rằng là trong một cái chính sách lãi suất xấp xỉ bằng không và một chiến dịch tiền tệ thuộc loại nới lỏng nhất trong lịch sử thì thị trường tài chính đã lên một tầm rất là cao, hiếm thấy trong lịch sử nhân loại. Bất chấp việc định giá kỷ lục, đại dịch và áp lực lạm phát thì chúng ta thấy rằng là việc thị trường lo sợ khi Fed chuẩn bị tăng lãi suất có thể cũng là sự hoảng sợ quá đà, hơi quá. Bởi vì chúng ta nhìn vào đây đồ thị thì chúng ta thấy rằng là không có một cái liên hệ rõ ràng về việc Fed tăng lãi suất làm ảnh hưởng quá lớn đến thị trường, hay còn gọi là làm thị trường sụp đổ. Chúng ta thấy là biểu đồ S&P 500 và các lần tăng lãi suất của Fed trong năm 2018 thì thực ra là không gây quá xáo trộn và cũng không gây thiệt hại quá nặng đến thị trường chứng khoán. Và ở biểu đồ thứ hai thì chúng ta thấy rằng là tỷ giá trong ngắn hạn, tăng tỷ giá không hẳn là ảnh hưởng quá lớn đến thị trường tài chính. Tuy nhiên là hầu hết các khoản lãi đều sẽ bị sụt giảm trong mọi trường hợp. Đó là do lãi suất làm chậm tăng trưởng kinh tế và làm giảm thu nhập, hoặc thậm chí là tạo ra một số cuộc khủng hoảng. Và chúng ta thấy rằng là trong biểu đồ tiếp theo thì chúng ta thấy là cái biểu đồ này cho thấy rằng là mức độ đảo chiều của thị trường chứng khoán sẽ có xác suất xảy ra lớn hơn rất nhiều khi mà Fed thắt chặt chính sách tiền tệ và tăng tỷ giá liên tục. Đây là biểu đồ ví dụ từ những năm 1960 với việc là P/E toàn thị trường hơn 20 lần và Fed đã bắt đầu một chiến dịch tăng lãi suất dài hạn, dẫn đến là 3 thị trường đều giảm, 2 cuộc suy thoái và một cuộc khủng hoảng nợ. 3 lần sau khi mà Fed tăng lãi suất với định giá của P/E trên 20 lần thì kết quả dao động của thị trường ra xuống cho một số cuộc khủng hoảng tín dụng với các gói cứu trợ. Thế thì ở đây có một vấn đề, đó là với mức độ tăng CPI nhanh chưa từng thấy trong vòng 39 năm đổ lại đây thì Fed sẽ tăng lãi suất bao nhiêu lần trong năm nay. Khác với cách đây khoảng 1 tháng, nhiều phân tích đánh giá là Fed chỉ tăng khoảng 2 lần. Thì hiện tại gần như là chúng ta thấy khả năng tăng trên 3 lần là khá rõ. Có một số phân tích thì cho rằng là tăng 4 đến 5 lần lãi suất tiêu chuẩn trong năm 2022 có thể là hơi quá.
Thế nhưng mà chúng ta cũng có thể coi đấy là một tham khảo, và hãy thận trọng, đừng lạc quan quá, chúng ta không nên có tâm lý bullish quá lớn, bởi vì sắp tới khi mà thay đổi chính sách một cách nhanh chóng, hay còn gọi là Fed hawkish hơn rất nhiều, thì sẽ có nhiều xáo trộn trên thị trường tài chính nói chung. Thưa ông, các thị trường mà chúng ta vẫn thường xuyên phân tích phải chăng đã có các dấu hiệu thay đổi lớn? Chúng ta phân tích các thị trường quen thuộc. Đầu tiên là chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ DXY, hay còn gọi là USD Index. Thì trong tuần vừa qua, chúng ta thấy rằng là đúng như dự báo là chỉ số này đã điều chỉnh xuống, thậm chí dưới cả khu vực 94.79 và sâu nhất thì là 94.58. Sau đó có hồi phục vào phiên cuối tuần. Đánh giá ngắn hạn trong trước mắt thì chỉ số này có thể hồi phục lên trở lại khu vực 95.5 cho đến 96.5 nếu mọi điều chỉnh của nó vẫn ở trên mức 94.58. Ngược lại, nếu mức 94.58 bị bẻ gãy thì chỉ số này có thể lùi về khu vực 94.09 cho đến 93.22. Đó là trong ngắn hạn. Liên quan chặt chẽ đến DXY thì chúng ta thấy rằng là cặp tiền tệ euro đô la Mỹ trong ngắn hạn nếu tiếp tục điều chỉnh ở dưới mức 1.1482 thì cặp tiền này có thể sẽ lùi về khu vực sâu nhất là 1.1350 cho đến 1.1285 hoặc thấp hơn. Nếu mức 1.1482 không vững và cặp tiền này vượt qua mức này, điều chỉnh trên mức này, hay còn gọi là tích lũy trên mức này, thì cặp tiền này sẽ có khả năng tăng lên khu vực 1.16 cho đến 1.17 trong ngắn hạn, thậm chí là có thể là cao hơn. Cặp tiền thứ hai chúng ta vẫn hay phân tích đó là đô la Mỹ Yên Nhật. Thì chúng ta thấy rằng là cũng như dự báo của số trước thì cặp tiền này điều chỉnh xuống. Tuy nhiên đánh giá trong ngắn hạn nếu mức 112.55 được giữ vững, hay còn gọi là cặp đô la Mỹ Yên Nhật điều chỉnh nhưng ở trên mức này, thì cặp tiền này vẫn có khả năng tăng trưởng trở lại lên mức 114.9 cho đến 115.5 hoặc cao hơn. Mức 112.55 bị xuyên thủng và mọi tích lũy của cặp tiền này đều ở dưới mức này, thì có thể cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật sẽ lùi về khu vực 110.5 cho đến 109. Đấy là một khu vực rất quan trọng. XAU trên USD, hay còn gọi là vàng chỉ số, thì chúng ta thấy nếu trong ngắn hạn mức 1.832 đô la Mỹ một ounce được vượt qua và tích lũy ở trên mức này, thì vàng vẫn có thể tăng lên khu vực 1.847 cho đến 1.852, thậm chí là cao hơn. Ngược lại, nếu tiếp tục điều chỉnh ở dưới mức 1.832 đô la Mỹ một ounce thì vàng có thể quay lại retest lại khu vực 1.800 cho đến 1.792 đô la Mỹ một ounce, thậm chí là có thể thấp hơn vùng này.
Dầu thô chuẩn Texas, ký hiệu là WTI. Thì chúng ta thấy trong tuần vừa qua là dầu thô tăng trưởng rất mạnh, đang tiến sát lại khu vực đỉnh cũ là mức 85,38 đô la Mỹ một thùng. Nếu vượt qua mức đó thì có thể dầu thô sẽ tiếp tục tăng trưởng lên khu vực 88 đến 90 đô la Mỹ một thùng, thậm chí là cao hơn. Ngược lại, nếu mọi điều chỉnh của dầu thô diễn ra đều ở dưới mức 85,38 đô la Mỹ một thùng thì có thể lùi lại khu vực 75,3 cho đến 73,9 đô la Mỹ một thùng. Đó là dầu thô trong ngắn hạn. Và cuối cùng, thị trường tiền mã hóa thông qua chỉ số Crypto Major Index thì chúng ta thấy là đúng như phân tích từ số trước là toàn bộ thị trường mã hóa sau khi về mức thấp nhất là 179,32 điểm thì có hồi phục trở lại. Trước mắt nếu hồi phục lên khu vực 232 cho đến 247 thì cũng là một mức hồi phục khá ấn tượng. Tuy nhiên là trong trường hợp mức 179,32 điểm không được giữ vững thì chỉ số này tiếp tục suy giảm về khu vực 138 cho đến 129 hoặc thậm chí là thấp hơn ở khu vực này. Chúng ta thấy là thị trường tiền mã hóa trong giai đoạn vừa qua là rất là sôi động và rất nhiều lời đánh giá trái chiều về Bitcoin, Ethereum, Dogecoin, rồi Shiba Inu, rồi Solana, Cardano. Rất nhiều đồng tiền mã hóa đã có mức biến động rất mạnh. Các bạn hãy hết sức thận trọng khi tham gia thị trường này. Xin chào các bạn. Hẹn các bạn vào số tiếp theo. Vâng, và ngày mai sẽ là một ngày khác. Xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng quý vị khán giả. Xin mời quý vị và các bạn cùng quay trở lại chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng tiếp tục phân tích những tin tức mới nhất trên thị trường tài chính thế giới. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.